để vài hôm nó mà vào cơn mưa là cứ thế. Hối hết rồi. Nhưng mà chưa thấy một cây. Ớt kia thì hỏng hết, mà ớt này thì đẹp nguyên gì. Quả to. Ở vườn này có mấy cái đu đủ không? Mấy cái đu đủ con đấy. Nhét vào tôi đấy về bóc ra. 10.000 cái rồi. Thử ra bằng mấy. Măng này, rau này, hành này, ớt này, cà này, xem nào, 100 này, 100 tiền măng này, 20 tiền rau này. Đấy, tổng là giá 150. Đây, 150 đây. Nặng thế. Anh xách lên túi măng